Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh khoe ảnh chụp chung trong tiệc mừng, giữ phượng hành, cả hai người thật ngọt ngào. Chiều 22 tháng 5, giờ địa phương, nam diễn viên Triệu Lệ Dĩnh đăng lên mạng xã hội bộ ảnh tiệc mừng cùng phim truyền hình, đi cùng Phượng Hoàng, và vui vẻ viết, tôi hạnh phúc quá, Phượng Hoàng bé nhỏ. Với tư cách là một nữ diễn viên lần đầu tiên, bộ phim truyền hình, giữ phượng hành, do cô sản xuất đã thành công rực rỡ và đáng được chúng ta gửi lời chúc mừng chân thành nhất. Trên thực tế, studio đã phơi bày bộ trang phục dự tiệc mừng ngày hôm trước của Inbound. Trong ảnh, cô để tóc dài, trang điểm tinh tế, áo sọc ngang và một chiếc quạt màu đỏ có viết dòng chữ, Chi Ti Đa Phân. Dù nở nụ cười ngọt ngào trong ảnh nhưng bộ trang phục này ngay lập tức khiến người ta liên tưởng đến hình ảnh điển trai, bảnh bao của cô trong The Blue Sky King. Inbound rất vui mừng trong bữa tiệc mừng. Cô đứng cạnh chiếc bánh khổng lồ, giơ ngón tay cái lên và vui vẻ chụp ảnh. Nếu bạn nhìn kỹ vào chiếc bánh này, bạn có thể thấy rằng nó được làm rất cẩn thận. Chiếc bánh được khảm tỉ mỉ với nhiều yếu tố từ giữ phượng hành, bao gồm không chỉ Bikang King và Signature Senjun, mà còn cả hình phượng hoàng và các hoa văn khác, trông mộng mơ và độc đoán, tái tạo một cách hoàn hảo giữ phượng hành. Bối cảnh trong bức ảnh nhóm, đạo diễn Inbound, các diễn viên chính và các thành viên sáng tạo khác của du lịch cùng Phượng Hoàng, vui vẻ đứng cùng nhau để chụp ảnh nhóm. Họ đều mỉm cười và niềm vui của họ thậm chí có thể lây lan sang khán giả qua màn hình. Anh Bảo đứng giữa, dùng tay nhẹ nhàng ôm má, nở nụ cười ngọt ngào, vẫn toát ra bầu không khí ấm áp, quen thuộc. Lâm Canh Tân đứng ở phía sau cô, chỉ lộ ra khuôn mặt tươi cười, niềm vui không giấu được. Giám đốc và các nhân viên sáng tạo khác cũng rất vui mừng. Trong bữa tiệc mừng, mọi người bỏ lại công việc bận rộn hàng ngày và tụ tập cùng nhau trong một dịp hiếm hoi. Trong bức ảnh tập thể, chỉ còn lại các diễn viên chính trong ống kính. Inbound vẫn đứng ở trung tâm với nụ cười rạng rỡ vừa xinh đẹp vừa ngọt ngào. Lâm Canh Tân đứng sau lưng cô, làm động tác cắt kéo dễ thương. Nụ cười không kém gì Inbound. Khi Bikang King và Signature Senjun tái hợp với nhau, sự kết hợp mạnh mẽ như vậy chỉ khiến người hâm mộ vui mừng khôn xiết, như thể họ đang trải qua một bất ngờ siêu ngọt ngào. Thiên Chun, Phương Lai, Golden Lady và những người khác lần lượt thực hiện động tác cắt kéo, thể hiện tâm trạng vui vẻ của mọi người. Inbound quả thực có tâm trạng vui vẻ khi tham dự tiệc mừng. Đặc biệt là khi cô và cộng sự cũ Lâm Canh Tân đã lâu không đứng chung khung hình. Điều này chắc chắn đã mang đến sự bất ngờ cho người hâm mộ. Nếu phóng to hai bức ảnh này, bạn càng có thể cảm nhận được niềm hạnh phúc của cô ấy hơn. Trong bức ảnh đầu tiên, Lâm Canh Tân đứng đằng sau Inbound và mỉm cười. Nụ cười giữa hai người thực sự giống như ha ha ha. Trong bức ảnh thứ hai, Lâm Canh Tân đứng sau Inbound và thực hiện động tác cắt kéo rất bắt mắt. Bàn tay cắt kéo này giống hệt như tay thỏ, khiến người ta cảm thấy ngọt ngào đến nao lòng. Giữ phượng hành đã thu hút nhiều sự chú ý kể từ khi bắt đầu quay phim. Suy cho cùng, đây là lần đầu tiên Triệu Lệ Dĩnh làm nhà sản xuất và cô lại hợp tác với người bạn cũ Lâm Canh Tân. Điều này đương nhiên khơi dậy những kỳ vọng vô hạn. Sau khi ra mắt, chương trình đã không làm khán giả thất vọng và duy trì được độ yêu thích cao suốt từ khi ra mắt cho đến đêm chung kết. Tôi phải thừa nhận rằng, Du Ngoạn cùng Phượng Hoàng quả thực đã đạt được thành công lớn. Sau một tháng, độ nổi tiếng của Đi Cùng Phượng Hoàng vẫn không hề suy giảm. Dù là nhà sản xuất hay diễn viên Triệu Lệ Dĩnh, diễn xuất của cô một lần nữa đẩy cô lên đỉnh cao sự nghiệp. Mặc dù mọi người đều nghi ngờ nhưng bạn đã chứng minh điều đó bằng thực lực của mình. Đây không chỉ là tiếng nói của những người hâm mộ cuồng nhiệt của chị Triệu, mà còn là vinh quang tập thể mà vô số người bình thường đạt được khi đối mặt với nghịch cảnh.
Tác phẩm này đứng đầu về lượt phát sóng mô phỏng, lượt phát sóng trực tuyến, lượt tuyển dụng mới, khuyến mãi đầu tư và rất xứng đáng được mệnh danh là bản hit hay nhất của năm. Hình mẫu của chị Triệu Lệ Dĩnh có thể được coi là hình mẫu trong ngành. Cô không chỉ nâng cao tầm ảnh hưởng của thẩm mỹ Tom Phân bằng sự quyến rũ cá nhân của mình mà còn khiến mọi nhân vật trong vở kịch tỏa sáng, đồng thời cùng nhau xây dựng một thế giới câu chuyện phong phú và đa dạng. Cảnh trong vở nên thơ và đẹp như tranh vẽ, sen thần bước nhẹ nhàng chèo thuyền, sóng nước lấp lánh, những vướng mắc cảm xúc đến nghẹt thở, rắn yêu nghìn tuổi có nhiều phong cách khác nhau, thể hiện sự sang trọng trong cách đung đưa của chiếc quạt. Và người xem bị mê hoặc, sự tương tác tình cảm giữa Lưu Yêu và Phân Lai, bài thánh ca chiến trường giữa Hun Neng và Saburo, những cảnh này khắc sâu vào trí nhớ của khán giả như một bộ phim. Trong môi trường không phải mùa cao điểm, phát sóng không độc quyền và hợp tác nhiều bên, Du Hành cùng Phượng Hoàng vẫn phá nhiều kỷ lục. Trong thời gian phát sóng bộ phim, những chiếc đèn Phượng Hoàng đã thắp sáng bầu trời đêm, hàng triệu quả pháo hoa được bắn ra và mức độ phổ biến của chủ đề Douyin thậm chí còn vượt mức cao nhất là 25 tỷ trong cả năm. Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn một lần nữa chứng tỏ khả năng tạo nên những bộ phim truyền hình ăn khách mạnh mẽ của mình. Trong mắt đạo diễn Đặng Khả, cô là kim châm của Du Ký cùng Phượng Hoàng, và lòng biết ơn của anh đối với cô là không thể diễn tả bằng lời. Trên trang mạng xã hội của anh, tác phẩm này được đánh giá cao là kiệt tác của anh. Wang Yao đã viết một bài luận đầy tình cảm với Triệu Lệ Dĩnh. Cô nhấn mạnh rằng tình bạn trong 10 năm qua đặc biệt quý giá giữa những thành tựu rực rỡ của mỗi người. Và sự nhẹ nhõm này giống như hơi ấm rơi xuống. Triệu Lệ Dĩnh, một nữ diễn viên từng trải qua thăng trầm, giờ đây đã dựa vào chính sức lực của mình để hành động như chiếc ô che chở bầu trời cho nhiều người hơn. Trong Giữ Phượng Hành, các diễn viên quyền lực như Vương Xuân Nguyên, Vương Tử Vi, Từ Hải Kiều, Hoàng Thành Thành, Khâu Xin Chi và Tăng Lệ đã có màn trình diễn xuất sắc trong bộ phim này dù đã hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh nhiều lần. Cơ hội càng củng cố thêm sự nghiệp của họ. Trong số các nhân vật trong vở kịch, dù là ghế ngồi nổi bật của Thịnh Minh Lan hay khí chất tỏa sáng của Thẩm Lệ, họ đều có những đặc điểm riêng. Ban đầu, buổi họp báo của Giữ Phượng Hành được rời đến Thượng Hải vì Triệu Lệ Dĩnh đang quay bộ phim Tranh Doanh Lên ở Thượng Hải. Giờ đây, để gấp rút quay phim In the World ở Trùng Khánh, toàn bộ đoàn làm phim đã làm theo và tổ chức tiệc ăn mừng ở Trùng Khánh. Từ lâu đã có tin đồn rằng bữa tiệc mừng sẽ được tổ chức ở chế độ riêng tư và không có video. Mặc dù vậy, mạng lưới tình báo Trùng Khánh vẫn phát huy được sức ảnh hưởng mạnh mẽ. Ngay sau đó, vị trí chính xác của khách sạn nhanh chóng bị khóa. Và sau đó danh sách tiệc chi tiết bắt đầu được lan truyền. Khi xem xét kỹ hơn, người ta không thể không ngạc nhiên trước vẻ hào hoa và khí chất của Triệu Lệ Dĩnh như một nữ diễn viên hàng đầu. Bữa tiệc mừng không chỉ có sự tham dự của các đạo diễn, biên kịch, tác giả gốc và nhà sản xuất âm nhạc, mà còn có sự tham dự của nhiều diễn viên quan trọng. Chỗ ngồi của các ông chủ lớn thậm chí còn có nhiều ngôi sao hơn, bao gồm Liang Diping, Chủ tịch Mango TV, Wang Hoan, Chủ tịch Tenon Video, Cao Hoa Y, Chủ tịch Lee Media, và Hou Xiaonan, Chủ tịch Tập đoàn Văn học Trung Quốc và các ngành khác người khổng lồ. Bên trong bữa tiệc tối, Triệu Lệ Dĩnh ăn mặc giản dị, một tay đút túi vừa trò chuyện vừa cười, thể hiện khí chất điềm đạm nhưng đầy bản lĩnh, đầy phong cách lãnh đạo. Đầu tiên, Vương Y Giao bước lên sân khấu. Mặc dù mơ hồ thấy được nụ cười của cô, nhưng Ngụy Tử Hinh, người đứng cùng sân khấu với cô, liên tục gật đầu, rõ ràng là bày tỏ sự đồng tình cao độ với bài phát biểu của cô. Trên khán đài, Lâm Canh Tên năng động như một con khỉ linh hoạt. Anh ta di chuyển giữa các ghế và toàn tâm toàn ý cho hoạt động nướng bánh.
Nhớ lại thành công vang dội của The Legend of Chu Treo 7 năm trước, cảnh anh và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhau nâng cốc và uống rượu trong bữa tiệc mừng vẫn còn in sâu trong tâm trí tôi. Hôm nay, anh vẫn giữ nguyên tư thế như trước, để bảo vệ Triệu Lệ Dĩnh. Anh không ngần ngại cầm ly rượu, tuy má hơi ửng đỏ vì say nhưng vẫn không giấu được nụ cười vui vẻ. Trong buổi chụp ảnh nhóm, anh khuyền, cười rạng rỡ, khoe hàm răng trắng nõn và bám sát phía sau Triệu Lệ Dĩnh, thậm chí còn làm dấu hiệu chiến thắng trên đầu cho thấy rõ mối quan hệ thân thiết giữa hai người. Triệu Lệ Dĩnh ở giữa đám người, thân hình nhỏ nhắn được mọi người vây quanh, vị trí C nhất định là của cô cười ngọt ngào, địa vị trên đời là điều hiển nhiên. Điều bất ngờ là sau khi đi cùng Phượng Hoàng, kết thúc, cặp đôi không thể tách rời này thực sự đã có bước phát triển cao hơn. Trang phục của họ dường như rất ăn ý với nhau, như đang ẩn ý điều gì đó. Cô ấy mặc thứ gì đó có hình đầu chó, trong khi anh ấy có thêu một con thỏ trên áo, một sự kết hợp ngầm dường như là một thông báo công khai về mối quan hệ của họ. Ngay cả thông tin chính thức được Triệu Lệ Dĩnh tung ra cũng không bỏ sót bộ trang phục ý nghĩa nào, chắc chắn khiến người hâm mộ càng suy đoán sâu sắc hơn về mối quan hệ của họ. Phân tích sâu về chuyến đi Trùng Khánh của Lâm Canh Tân Châu thấy những hành động táo bạo khác nhau của anh rõ ràng đã nâng cao mức độ tình yêu của anh dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Suy cho cùng, 7 năm vướng mắc tình cảm vẫn còn mới mẻ trong sổ địa chỉ của anh, biệt danh, si nhê, chứa đầy những cảm xúc khiến anh không thể nguôi ngoai. Gần đây, có tin Lâm Canh Tân đang chuẩn bị lấy bằng tiến sĩ tại Học viện Sân khấu Thượng Hải, tài năng và sự quyến rũ của anh khiến người hâm mộ tự hào. Bầu không khí thi cử tưởng chừng như yên bình ban đầu lại ẩn chứa những vướng mắc cảm xúc phức tạp, khó che giấu. Vào ngày 18, chị Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ đoạn video gấu trúc hoa hoa tan sở, và chỉ một ngày sau, vào ngày 19, anh gấu đã xuất hiện tại địa điểm thi trong bộ đồ gấu trúc. Vào ngày lãng mạn 20 tháng 5, studio của Lâm Canh Tân đã tung ra một quảng cáo mới, trong đó khéo léo lồng vào một bài thơ châm ngôn, theo đuổi Yuxi, khiến cư dân mạng bàn tán sôi nổi. Ngay sau đó, anh xuất hiện tại sân bay Hồng Kiều Thượng Hải, cầm một chiếc ốp điện thoại di động có in chữ Sinh Chư, và mặc chiếc áo sơ mi màu xanh có hình con thỏ trước ngực, chuẩn bị bay đến Trùng Khánh. Điều đáng chú ý là anh ấy đã cố tình tránh kênh VIP và thay vào đó chọn nơi có đông người xem nhất. Nụ cười rạng rỡ của anh ấy rất bắt mắt. Anh đặt hình con thỏ tượng trưng cho chị Triệu lên ngực trái, háo hức mặc bộ quần áo đã cất khỏi kệ vào năm 2023 và chưa được ủi phẳng. Anh ấy dường như đang bước đi với những bước đi nhẹ nhàng như cầu vồng. Xuân Đa Xem, giáng xuống thế giới, đặt cạnh nhau, Monkey King và Monkey King. Xu hướng cảm xúc tinh tế của họ là điều hiển nhiên. Cư dân mạng xác nhận qua video của đạo diễn hành động Ngụy Quốc Khánh rằng sau khi đến Trùng Khánh lúc 4 giờ, anh không chỉ đến thăm Triệu Lệ Dĩnh vào đêm khuya mà còn tặng bao Ang Chaji và KFC cho toàn thể đoàn làm phim. Những chi tiết này cho thấy hành động của anh là đúng đắn, cực kỳ bắt mắt. Nhìn lại ngày lễ tình nhân năm ngoái, cảnh tượng tương tự lại xảy ra du lịch cùng Phượng Hoàng. Chưa phát sóng nhưng anh vẫn chia sẻ những tài liệu liên quan trong ngày đặc biệt này, dường như đang âm thầm truyền tải những thông điệp đầy cảm xúc. Sự ưa thích của chị Triệu Lệ Dĩnh dành cho anh Gâu được thể hiện rõ ràng qua những hành động này. Mối quan hệ giữa hai bên không đơn giản như người ta tưởng. Mặc dù cả hai đều không có ý định công khai mối quan hệ của mình nhưng anh Gâu sẽ không bao giờ hành động hấp tấp nếu không có sự đồng ý rõ ràng của cô. Tuy nhiên, một số người tin rằng cởi mở và trung thực tượng trưng cho tình bạn, trong khi sự thận trọng bộc lộ những cảm xúc sâu sắc hơn. Họ cố gắng hết sức để đáp lại sự mong đợi của người hâm mộ cũng như thực hiện được mong muốn của người hâm mộ chương trình, nhưng khả năng cả hai đến được với nhau là không cao. Tuy nhiên, cho dù không có sự thừa nhận chính thức, chỉ cần tình bạn ổn định, tiềm năng lãng mạn sẽ khiến người hâm mộ CP cảm thấy được đền đáp. Cuối cùng, chúng ta vẫn nên hướng tới tương lai tươi sáng của họ. Khi nói đến các mối quan hệ,
Điều thích hợp nhất là hãy để tự nhiên diễn ra. Điều đáng chú ý là mới đây Lâm Canh Tân tiết lộ anh sẽ cùng đoàn phim trong mùa hè đóng phim Chuyện Hoa Hồng, đóng cùng Lưu Diệc Phi. Tác phẩm này sẽ sớm ra mắt khán giả. Đồng thời, hai bộ phim Con đường giữa hổ và sói và Tâm trí treo yan của Triệu Lệ Dĩnh cũng sắp ra mắt, tràn đầy sự mong đợi. Vở kịch vừa ra mắt đã gây được sự hưởng ứng nhiệt tình. Dù là phim cổ trang nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã mang đến bữa tiệc thị giác cho khán giả bằng kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của mình. Bộ phim này không phải là một bộ phim thiếu não. Sau màn trình diễn hoàn hảo của hai người, khán giả thực sự như bị cuốn vào đó và không thể thoát ra được. Hiện tại, dù bộ phim đã kết thúc được một thời gian nhưng nhiều người vẫn đắm chìm trong câu chuyện tình yêu ngọt ngào của Vương Tất Thương và Sinh Chư Senjun. Tại bữa tiệc mừng này, Inh Bao và Lâm Canh Tân một lần nữa mang đến cho mọi người dịch vụ hậu mãi siêu ngọt ngào, có thể coi là hiện thực hóa ước mơ của người hâm mộ CP. Inh Bao hiện đang quay một tác phẩm mới. Người ta nói rằng tác phẩm mới này rất thử thách. Tôi tin rằng Inh Bao sẽ xử lý nó một cách hoàn hảo và một lần nữa gây bất ngờ cho khán giả. Rất mong chờ những tác phẩm mới của Inh Bao sắp ra mắt.